Quá đã, phát hiện rất nhiều Squishy dễ thương ở tại Miniso. Trời ơi, mọi người thử nhìn cái dàn Squishy này xem có mê không chứ Tâm là siêu siêu mê luôn á nha. Hi, đây là shop Hảo Tâm. Ở đây ta nói rất là nhiều mẫu Squishy và cực kỳ đa dạng, rất nhiều mẫu mã cho mấy bà tha hồ lựa chọn luôn ý. Ai mà mê Squishy là đảm bảo vào đây không lối thoát luôn. Bé này là Squishy bánh hổ nè các bạn, nhìn nó dễ thương cực kỳ luôn á. Dù là hổ mà nhìn cái mặt nó hiền queo luôn à. Cùng kiểu đó mà tôi có thêm bé gấu trắng với lại bé gấu màu vàng nữa nè. Đằng sau thì có cái chữ hãy ăn tôi. Rồi, đây chắc hẳn là mẫu Squishy mà Tâm mê nhất từ nãy đến giờ luôn. Một em phô mai rất là đáng yêu và còn bóng nữa ý. Bóp siêu siêu thích luôn nha các bạn ơi. Mẫu này độc lạ thứ hai thì không biết ai chủ nhật luôn. Nhưng bé này là hamburger gấu hay là mèo nhỉ? Và các bạn thích bé nào nhất bình luận cho Tâm biết nữa nha.